ai đặt không? Bầu cá cua nè, vô đi. Cua đi, một cua đi, đặt lại chú nè. Cá nè, cá ngon quá trời luôn. Cua cua nè, cua cá nè. Dạ bầu cua có cỏ mà anh. Cho bầu cua cá nè. Trời ơi, vui vậy ạ. Đặt đi, đặt lại chú đi đó nè, bầu cua cá. Thì sao anh? Xinh quá. Đặt cái nào chúng cái nấy, cô đặt cá chúng cá, cô đặt bầu chúng bầu. Đặt cua chúng cua, đặt cái gì chúng cái nấy. Năm mới rồi, cho lấy hên đi ba cô xinh đẹp. Ba cô phụ nữ nè. Ba cô phụ nữ đặt cái nào? Bầu đại đi. Bầu đại đi. Cua đại đấy, cua đại đấy, cua nào thắng đấy nha. Cua hả? Cua đó, cua đó, cua thắng đấy. Đâu có gì? Cua là cua đại đi. Đâu có gì? Cua à? Cua không chơi, không có cái nào tôi không chơi đó. Đúng rồi. Đặt sao? Cá nè, đặt cá nè. Cá không? Cá, cá. Cá vô rồi, đặt cá đi chị. Đặt luôn nha. Cắn nha, cắn nha. Bắt con cá là chút về khỏi nấu đồ ăn đó nha. Sao? Mình quyết định đi. Đặt không? Đặt luôn. Chơi luôn, chơi lớn với anh luôn. Chơi cá luôn. Cá nhỏ quá trời luôn kìa. Không lấy lại được đó nha. Cá này cá nhỏ không? Thấy không? Bây giờ quyết định con cá là mất con cá luôn nha. Chị cá, thêm cá, cá. Cá rồi nha. Đồng ý chưa? Tất cả đồng ý chưa? Đồng ý. Yeah. Ăn khác đi. Không, chị ăn. Rồi, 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 một hai ba ôi mẹ đúng bỏ vô lấy con cá mình lại không bị má la ha. Chơi nữa không? Chơi nữa. Chơi nữa không? Mình đang ăn mà. Đang ăn. Bà cô này cô đoán hay quá trời luôn. Khoan để được kiếm ra. Không có gì ăn đâu chứ thiệt trời. Thôi đặt nè nè, chơi ở đây. Đặt nè. Cái gì đây? Đặt gì chị? Cá nè, cá trúng luôn đó. Cá. Thôi hai cá rồi, hai cá đủ ăn. Chơi con cá nữa, ba con cá ăn ba ngày luôn nè. Ba cô xinh đẹp. Cua đây cua, mùa này cua ngon, cua đồng ăn nó ngon. Bắp cua, có cua kìa, thấy cua có cua kìa, cua đẹp. Thôi chơi bầu đi chơi. Đặt bầu đi, phải bầu đi ha. Đặt bầu đi chơi. Đặt bầu đi Như ơi. Cái cắn chưa? Cắn chưa? Hết hồn. Cắn chưa? Hết hồn. Đặt bầu nha, đặt bầu chị. Con cá nó mới nhảy gì chứ, con cái bầu nó nhảy về được. Thôi, đừng vũ, đừng vũ đi em. Đặt đi chơi. Sao? Cua bầu nè, đặt bầu đi. Quyết định chưa? Quyết định rồi. Con này con chừng đặt sai nữa nha. Giờ mất cái bầu là về khỏi cái làm cá cái bầu luôn nha. Không, đặt rồi. Đặt luôn. Đặt luôn nha. Đặt luôn. Cái gì vậy? Cái gì vậy? Chơi vậy không chịu. Chơi gì vậy? Chơi gì nghỉ chơi. Không có chơi nữa. Bây giờ cô này quyết định không đặt bầu không? Em quyết định đặt bầu. Bầu á. Bà chịu. Chịu không? Cô này chịu không? Chịu không? Dở. Dở dở rồi nha. Dở đi. Bầu trái. Bầu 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 bầu. Dở nha. Sao tới xanh vậy anh? Sao tới xanh vậy anh? Sao mặt tới xanh vậy? Hả? Thôi dở rồi. 1, 2, 3. Trời ơi trời ơi. Chết rồi trời ơi. Trời ơi trời ơi. Anh đổi gì chơi nữa không? Chơi nữa không? Sao? Chơi nữa không? Trời. Anh còn gì chơi nữa không? Còn, còn nhiều lắm. Trời ơi. Chết cái này rồi. Không.
là sẽ thắng hết. Cái này là ba cô sẽ thua hết cho con. Được rồi. Rồi, ba cô đặt đi nha. Vì đặt cái một đi. Giờ được ăn cả nhã rồi thôi, đặt hết đi trúng cái rồi. Đi hết luôn. Má anh đón gì đi chơi không? Bây giờ thì hết có tiền nè. Đâu, có tiền. Năm mới tôi có tiền nhiều lắm đó nè, một cọc vậy bịch gì sao không có tiền được không? Rồi. Chơi với anh luôn. Đang góp tiền đó. Sẽ là của mình. Chơi được nào, mấy nào. Sáng giờ mấy chơi mua rồi. Giờ một là tôi thua hết. À. Thua là chung tiền, giờ hai là tôi ăn. Ăn hết. Ở cái nào? Nãy mình cầu mình cũng hên, mặt cá mình cũng hên. Bây giờ còn cái cua là mình chưa có đặt đó. Giờ mình chơi lớn đi. Vậy cái cô này là nãy chưa có đặt nha. Chơi lớn đi. Chơi hết cái này luôn đi. Hết bông luôn. Ừ. Bông luôn. Anh có đủ chung không nha? Đủ chung. Giờ tôi có đủ chung mà tôi có tiền. Chung hết luôn, cái này bao nhiêu là con đó? Cái này mắc lên mấy ngàn, trăm ngàn được không? Cái đó đồng, trăm ngàn hả? Ừ. Đủ không chị? Trăm hai. Trăm hai. Trời ơi, không có đủ hết trơn á. Cái hai con rồi đó. Cái hai con là 24 đó nha. Này là con cá luôn nha. Tiếng gọi cá. Đặt cá đi. Ừ, đặt cá đi. Chơi cua đi, mình hơi là nãy mình theo đi. Mình là vô mánh luôn á. Bây giờ đặt hết luôn nha. Theo mình là trúng đó. Đặt hết luôn đi, dồn đặt hết chơi cái luôn đi. Để mà con cá đặt con cua được không? Đặt được luôn. Được luôn ha. Bây giờ chơi hết luôn đi, chơi bầu luôn phải không? Chơi một chỗ luôn nha. Chơi dồn hết luôn, dồn cua. Cua ha. Bỏ luôn, bỏ luôn đi vô. Chơi luôn. Chơi hết luôn. Bắt đầu là chuẩn bị nè, về chơi nghe mẹ chữ nè. Bây giờ thật sự không? Đặt con cua không? Tôi thấy con cá nè, cái lắc này con cá đó chứ không phải con cua. Rồi, cái này tụi em á, đặt bầu đặt cá một hôm rồi, không nghe lại anh. Nghe là anh đã thua trơn rồi đó. Vậy hả? Giờ mấy chị em quyết định là đặt cua hết. Cua. Cho chứ lại lỗ vốn luôn. Đúng không? Cô này quyết định sao? Rồi, anh chịu. Chịu luôn không? Ba chị em đồng lòng. Rồi, giỡn đi, giỡn đi. Ba chị em đồng lòng, yeah. Không sao, anh còn nguyên cái bóp tiền. Anh ơi, sao mặt anh tái nhợt vậy anh? Anh ơi, mình chấp nhận bị mẹ chửi đi ha. Sao mặt tái nhợt vậy anh? Dỡ dỡ nha, dỡ nha. Dỡ đi, dỡ dỡ nha. Dỡ đi, dỡ đi. 1, 2, 3. Vừa hèm luôn rồi. Nãy
á, mình có đi chợ, ba cha mình đi chợ á, mua đồ ăn về, ngang với gặp cái anh chơi bồ câu có cọp, anh gạt hết trơn rồi, cho nên giờ mấy cha em mình không có gì ăn, sáng nay phải nhịn đói. Nên giờ hai cha em mình chuẩn bị đi câu cá đây. Buồn quá các bạn ơi, xin chào các bạn.